mình chẳng có mình đã tô màu xong màu xanh nước biển rồi. Bây giờ mình sẽ lấy màu xanh nước biển đậm nhé. Đây, các bạn nhìn tô cái lông của nó này. Như vậy là mình đã tô xong màu xanh nước biển. À, còn thì cái tay nữa, mình tô nốt cái tay bên này. Bây giờ mình sẽ tô bàn tay và bàn chân của con sóc nhé. Nó sẽ có màu cam này. Bạn nhìn mình tô bàn tay này. Đó. Tay này đang nắm bông hoa này các bạn. Mình còn thiếu một chút màu xanh ở đây, mình sẽ tô nốt. Rồi. Tiếp theo là mình sẽ tô bông hoa nhé, nhị bông hoa màu vàng. Cánh bông hoa màu đỏ này rất là đẹp. Rồi, thì tô nốt cái ngó rất là xong nhé. Xong rồi các bạn ơi, như vậy là mình đã tô xong con nhím rồi. Bây giờ mình sẽ sang video tiếp theo nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.